Xin mến chào tất cả các bác các chị đã quay lại với Nông Dân Tây Nguyên TV nha. Lại tiếp tục làm vườn cùng Nông Dân Tây Nguyên cho các bạn chị ơi. Đó, trước mắt các bạn chị thì với cái sầu riêng này nó cũng đã ra trước và bông mắt cua nó cũng đã ra dài rồi các bạn chị. Thì hôm nay em sẽ tiến hành kéo bông cho nó tiếp nhá. Đó, đây là chai kéo bông nha các bạn chị. Kéo lên cho mắt cua nó sáng, và những cái bông nào nó phát triển thì cho nó giống như bổ sung thêm vi lượng chất dinh dưỡng cho nó nha các bạn chị. Trong cái thành phần của chai này thì nó có các hàm lượng chất dinh dưỡng, nên là mình sẽ kéo cho nó phát triển nhanh hơn nhé các bạn chị. Đấy, các bạn chị nhìn thấy mắt cua đã sáng đẹp, nhưng mà mỗi tội cành nó hơi nhỏ nhé. Đấy, những cành nó hơi nhỏ mà nó ra bông nhiều thì sau này mình cũng phải vặt bớt thôi, cũng không để được nhiều nha các bạn chị. Đấy. Ở bên này thì nó các bạn chị nhìn thấy không, mắt cua ra đầy luôn. Phía trên cao kia thì nó cũng có số lượng mắt cua cũng nhiều và bông kéo dài rồi nhá. Nhưng mà những cành nhỏ thì lấy ra hoa nhiều quá, những cành to thì đang ít hơn các bạn chị. Sau này mình sẽ vặt bớt, cho nên nếu mà cành nhỏ nó là để thì nó lại suy mất cây, ở cành mất chết cành, nên khó tuyển chọn. Nên em sẽ tiếp tục kéo cho nó để cho nó mập hoa hơn nhé các bạn chị. Đấy, bây giờ thì em sẽ tiến hành vào bỏ thuốc và bơm xịt cho nó nhé. Cái này thì mình bỏ theo tỷ lệ mình cân thôi các anh chị. Cầm bình 2 lít này đi thì để cho nó xịt và quay video cho các anh chị xem nó rõ hơn. Còn nếu mà số lượng nhiều thì các anh chị đeo một cái bình đeo lưng lên thì mình dễ xịt hơn nhé. Ở đây em vừa làm vừa quay video các anh chị cùng xem tham khảo, nên là cầm cái bình này xịt thì nó cũng có bất lợi hơn một xí. Đấy, tỷ lệ pha thì các anh chị pha theo để em bỏ thì đó, một xíu ở trong cái nắp này các anh chị, cái một bình áng áng như thế. Sau đó thì mình sẽ đổ nước vào và mình tiến hành đi xịt nhé. Bây giờ sẽ bước vào xịt hoa cho nó nha các bạn chị. Mình cứ xịt ướt đều các cái cành có hoa, và những cành nào không có hoa thì mình cũng xịt luôn, để có những cái mắt cua mới bắt đầu lú thì mình kéo cho nó dài ra, cho nó nhanh phát triển hơn. Sau thời gian nữa thì mình sẽ bước vào quá trình là nó ra hoa to, hoa nhiều thì mình sẽ tuyển lựa nhé. Hy vọng rằng nó sẽ tuyển lựa được cái bộ hoa cho nó đều, để mình tiếp tục quá trình làm trái cho nó dễ. Với lại kiểu cầm cái bình 2 lít này kiểu được YouTube đề xuất hơn hay sao, nên là thấy cầm mấy lần cái bình này rồi thấy YouTube lại đề xuất nhiều, nên là em cũng lạm dụng để cho cái anh YouTube em đề xuất. Đấy, thì sau khi nhấp nước thì thấy cái mắt cua nó sáng rực ra. Đây là những cành to này, các chị nhìn thấy không? Đó, nó bắt đầu lú ra rồi, nhưng mà nó cũng không được đều lắm nha các bạn chị. Đây, những cành trên này đó, mọc to rồi, nó không đều. Đây này, thấy chưa? Đó, mọc bên ngoài này mọc bông, bên trong bắt đầu bây giờ mới lú. Cứ tạm thời cứ cho nó ra cái đã, rồi
sau này mới tính tiếp, lấy thằng nào bỏ thằng nào thì tiếp theo tính bây giờ. Thường thường thì người ta phải lấy ở phía trong cần to, còn cần nhỏ thì vặt bỏ. Nhưng bây giờ nếu mà như cần to mà không có thì làm sao mà vặt bỏ cần nhỏ được. Bây giờ lựa cơm gắp mắm thôi. Đấy. Cái bên này thì bị xỉ mủ dưới gốc này, vừa rồi đã cạo này. Nó chỉ nhìn thấy nó cũng đã có hiện tượng khô hơn rồi. Còn nó có khỏi xỉ mủ hay không thì phải chờ thời gian có như nào mới biết được nhé. Đấy. Đây, bắt đầu những cành mới lú ra này. Cái này là vừa kéo cho nó nhanh phát ra hơn. Còn những cành là ra sau thì mình kéo. Đấy, các bác chỉ nhìn thấy mấy cành trên không? Nhấp nước vào bây giờ nó mập rồi. Nhưng toàn những cành nhỏ là mập thôi. Cành to thì có ít. Những số ra sau này. Đấy, để kéo cho nó nhanh vào thế nào. Cái bên trong này. Đây, cần nhỏ này. Đấy, cái cần trên cao này. Cái đầu cũng có khó hơn nhiều hơn rồi. Đấy, trên kia thì cái vết chip mủ trên các bác chị. Đấy. Rồi là tiến hành bôi thuốc rồi. Cần nhỏ này, cần nhỏ thì đàn dày luôn này. Xịt các hướng luôn. Đấy. Biết đâu cái chiếc bình thần thánh này nó sẽ kéo view dùm cho em được lên, được view cao hơn lên. Không các bác chị, có nhiều cái không tượng mà thần tượng, mà có nhiều cái tượng mà chẳng tượng tí nào. Đấy, số bông ra trước. Cứ tạm thời bây giờ cứ dưỡng cho nó ra rồi tính. Nói chung cái mắt cua năm nay vẫn khó làm nha các anh chị. Tại vì nhiều vườn cũng làm lác đác cũng giống nhau hết rồi. Đấy thì ra cái không, cần to thì không ra, cần nhỏ ra. Không chỉ riêng vườn của mình đâu. Cần này thì trừ mấy cần ở trên cao kia, cần thẳng đứng trên kia là không có. Còn ở nói chung là nó cũng rải cũng đều tương đối đều bông các anh chị. Thì mình kéo ra thời gian nữa thì mình sẽ thấy rõ hơn. Cái khoảng này hồi xưa là nằm ở trong cà này. Đó, từ cái nđất đó xuống đây phải gần 2 mét rồi. Nằm trong cà nên là bị rợp. Sau này nó chết cành ở dưới, nó bây giờ lên trên, toàn là tập trung cành lên trên không. Đấy. Cây này lì này. Cây này các chị nhìn lên đắc này. Đấy. Cái cần nhỏ rồi này. Đấy, cần nhỏ xí này làm mối hoa. Mấy cần to trên thì chưa có mấy. Nên vừa rồi em không tưới cái này nhé, vừa rồi bỏ tưới cái này luôn để ép thêm một thời gian nữa coi như thế nào. Như ở nhà là ở nhà vườn là ép ra rụng lá rồi,
có cây sau cùng là muốn xì lá rồi. Với lại ở nhà là hình như là vừa rồi bỏ cái bả của cái đạm cá phía trên đó, sắt đi tưới. Nên em nghi là nó đã bị ảnh hưởng đến cái bộ rễ ở dưới. Rồi nó đều cả cái tơ nó cũng bị vàng lá luôn. Để một thời gian nữa để khi vào nước vào phân lại cho cái sầu riêng làm bông, bắt đầu là thử coi nó có cung cấp đủ vi lượng nó thì nó coi nó vàng không. Nếu mà vàng nó là do ảnh hưởng tổn thương bộ rễ rồi. Đây, còn đây là cái sầu riêng bị suy này các bạn chị. Bị suy thì nó cũng có bông này, thấy chưa? Đấy, nó có bông thì mình cứ để đại được trái nào hay trái nhá. Cái đầu cây suy này nó lại để được đôi trái. Bộ lá thì nó bắt đầu là có tươi tỉnh lại rồi. Còn đây là cái sầu riêng ở ngoài cùng này, và sầu riêng đi đọt nhiều các anh chị. Thì phía dưới các anh chị vừa rồi nhấp nước các anh chị nhìn thấy không, nó đã kéo cái lượng bông ra dài hơn, nhưng mà phía trên kia thì chưa có. Đấy, được mấy cần tập trung ở dưới này thôi. Đây, ở dưới này thấy nước lượng hoa này, nó phân bố đều được mấy cành to phía trên thì đỡ của các chị. To trên này chưa có, mà vừa rồi thì cũng không tưới nước cây này luôn, bỏ nước luôn để coi như thế nào. Đấy. Hy vọng là nó vẫn ra hoa kịp để đủ lượng hoa lượng trái cho mình, không cần nhiều nhưng mà vẫn đủ. Không cần to trên này, chưa có gì luôn, mình cũng phải xịt vào trong nó để cho nó, nếu mà nó có ra thì để cho nó kéo cho nó nhanh hơn. Cây bên này thế này, cây bên này nằm sát nó này. Đấy, cái lượng hoa nhỏ này, cành nhỏ đầy luôn, cành to vẫn không có. Đấy, cành nhỏ lắc lắc ra đây. Trên kia mà cần những cành to phía trên nó mà nó cho cứ cành trái hai trái nó được đỡ. Đấy. Nên chúng hai cây này là đi đọt nặng nhất, nên là cái lượng bông của nó kém. Nhưng mà cây bên này có anh chị, đây cây ngoài đường nhá, cây này đi đọt nhiều nhá. Đấy, đứng từ góc này thì thấy ở phía trên kia bắt đầu cũng có những cái chỗ những lú ra nhỏ nhỏ rồi. Đấy, bên này cũng thế này. Chị nhìn thấy ánh sáng bên này sang vẫn thấy có cái đốm trắng đó là nó cũng đã bắt đầu có lú phía trên cành to rồi, nên là cũng đang hy vọng đây, như cái này chỗ này cũng mới lú thêm này, nó mắt sáng này các anh chị, nên là hy vọng nó sẽ kịp để mình làm bông nhá. Sẵn đây thì mời các anh chị cùng xem qua cái vườn đây là vườn phía trên này là của ông già nhá. Đây bông cà phê thì vừa rồi đã tưới thì các anh chị này. Đấy, bông cà phê nó đã nở đây, búp đây rồi, nhấp nước một. Đây là lứa bông ra muộn nhá. Thế có nhiều nhà là họ tưới ở trước Tết thì bây giờ thì nó đã ra bông trắng hết rồi. Đây là cây năm ngoái cây này là nhiều trái nhất, nhưng mà sau là bị rụng nhiều. Nhưng mà các bác chị nhìn mắt cua này, mắt cua đều cành hết này nhá. Đấy, những cành to mà nó đã đều hết này. Đây bên này thấy chưa, chạy nó tút ra ngoài kia luôn, phía trên này. Đấy, phía trên này cũng rải đều hết những cành như này, ăn vô tận trong gốc này. Bên này cũng thế, phía trên này. Đấy, nói chung cái vườn phía trên này tưới nước nhiều hơn,
và hàm sau của em hàm trước. Các em hàm gần hai mươi mấy ngày rồi, trên này bắt đầu mới 25 ngày trở đi thì bên trên này bắt đầu mới hàm, mà bên trên này hàm sau tưới nước nhiều hơn, mà sầu riêng thì lớn hơn, già hơn thì lại làm bông đều. Đấy các bạn nhìn thấy không, bông đều hết các cành luôn nhá. Là cũng không biết là do mình tưới nước nhiều rồi khi mình hạm đúng thời điểm nên là cái vườn trên này thì không bị đi đọt. Bây giờ bắt đầu đọt mới ra các bạn chị. Đấy, đọt non ra theo là đợt này kéo phát là cùng với cây sầu riêng này luôn là được một cơi lá là cực là đẹp luôn. Còn ở dưới nhà thì nó lại bị đi đọt vào thời kỳ làm bông luôn. Trước khi làm bông hắn đã bắt đầu đi đọt, mình phải chặn, nên là cái lượng bông vẫn kém hơn. Đây, như cây này. Đấy các anh chị nhìn này. Đấy, mắt cua ra tút ngoài nhiều nhá, ra ngoài cắn luôn. Đấy, cái cây này thì cũng tương đối, phía trên cao kia thì cũng có, bắt đầu có lác đác một xí, vẫn có. Xem mấy cây phía trên này coi như nào. Chặn đây các anh chị cùng xem lại coi. Đợt trước thì cũng đã chia sẻ một lướt qua cho các anh chị cùng xem rồi thì cũng thấy có lượng bông mất cua nhiều. Và hôm nay thì vừa rồi ông già cũng đã nhấp nước vào thì các anh chị nhìn theo đó, mắt cua sáng dài chạy đều hết luôn nhá. Đây đều luôn các anh chị, phía trên cao kìa, những cành to phía trên cũng đều có hết luôn nhá. Đấy, đây cũng gọi là cũng chia sẻ để rút kinh nghiệm cho các anh chị. Đây là vườn không đi đọt, bây giờ bắt đầu mới đi đọt này đó, mà cắt nước sau rồi tưới nước nhiều hơn thì lại đi làm bông mắt cua lại nhiều hơn. Đấy. Cái sầu riêng trên này thì thuộc sầu riêng lớn rồi, cành to mọc hết rồi các anh chị. Đây. Mấy cây này năm ngoái cũng có trái hết rồi nhá. Đây, phía trên này giờ những cành mập, có chị nhìn thấy những cành mập được chưa? Đó, mắt cua ra đầy dày luôn. Đấy, cái này ít bữa nữa là nó bung ra một nhánh như thế, là giống như hoa mai bung ra một nhánh như thế là nhiều bông. Mình lúc đó mình mới thấy là rậm rạp nhiều bông. Về mắt cua nó mới nhú ra thì đã thấy nhiều rồi. Đấy này, chị nhìn theo. Đấy, nhấp nước vào cái là nó sáng mắt luôn, sáng mắt cua luôn, thấy không? Đây bây giờ đi làm mấy cây phía ngoài để xem thử thế nào. Đây, cây này cũng thế này. Đấy, các chị nhìn thấy lượng mắt cua đều hết nhá, trên cao cũng có luôn. Đến cái góc này đấy, đọt ra bây giờ bắt đầu mới đi này. Cà phê nhấp nước. Xem là 2 cây ngoài này, mấy 3 cây. Cây này thì trước cũng có trái, bắt đầu là sâu là rụng hết nha, rụng sạch luôn. Đấy, mà năm nay cua nhiều chưa? Đấy, dày. Đây, số ra sau này, trên cao này. Đấy, trên cao cũng đầy luôn. Đấy, cua sáng luôn. Cây ngoài kia cũng thế nhá, cây ngoài kia cũng đầy hoa luôn. Đấy, vườn trên, trong vườn trên này
Lượng hoa thì có phân bố các cành và lượng hoa rất nhiều, lượng mắt cua rất nhiều, đủ để mình có thể tuyển lựa và làm bông tiếp theo, tìm tiếp theo. Đây, cái cây này cũng thế này, các chị nhìn không, đây luôn. Đấy. Nhưng mà cứ bị mặt gió bên này là bị táp nhá. Đây, những cây này phía trên này, đó ngay cái chẳng cái đọt mình cưa đi mà nó cũng đã đâm chồi trong cái thân luôn các chị, đâm mắt cua trong thân luôn. Nói chung là tương đối ok luôn. Lượng hoa thì đạt rồi đấy. Còn, vườn dưới này kém hơn chị. Lại một vòng quanh bác chị cùng tham quan, cùng xem lại quá trình làm bông ở khu vườn đằng sau. Đấy, đọt của em vẫn đang đi các bác chị kìa. Nên là cái lượng bông nó kém hơn. Cành ở dưới thì thấy cũng tạm tạm, nhưng phía trên là kém hơn, chậm hơn. Này cũng sẵn đi ra vườn xịt kéo bông cho nó tăng cường để cho nó đẩy mạnh quá trình làm bông bắt cua. Thì cũng chia sẻ cho các anh chị cùng xem, giải trí, trải nghiệm, cùng nhau học hỏi, học tập nhé. Rất mong được sự đồng hành, ủng hộ tất cả các anh chị. Nếu thích video mong rằng ủng hộ cho em trai một lượt chia sẻ, một lượt đăng ký. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo, coi xem khu vườn sầu riêng này nó sẽ phát triển tới đâu nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain Awian TV sin cam on Waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vue ve han fuk than kong.